Hello Vinuni, đây là ở làng Con Cô Tu, xã Đắc Rơ Va ở Kon Tum, Tây Nguyên. Mọi người, cả nhóm gồm giáo sư David, tôi là tiến sĩ Trần Hoài cùng các bạn sinh viên đến đây ở trong khoảng một tuần để tìm hiểu về văn hóa của dân tộc Ba Na ở đây. Thì văn hóa của dân tộc Ba Na thì các bạn đều có những chủ đề riêng mà các bạn ấy tìm hiểu, ví dụ như là về âm nhạc, về kỹ thuật làm gùi, về làm cây gâng, cây nêu truyền thống. Thì ở mỗi các cái kỹ năng đấy thì đều thể hiện những cái tri thức, các cái hiểu biết khác nhau của họ với tự nhiên, và do đó là sẽ giúp các bạn sinh viên có thể tìm hiểu về văn hóa Ba Na, về tri thức bản địa ở các khía cạnh khác nhau. When we first went there, we didn't know what to expect. The Central Highland peoples of Vietnam have a reputation for being fierce, for resisting the French colonizers, for dancing and gong music, and more recently for poverty and underdevelopment. We went to the Bakhnar people because we knew that they had environmental intelligence. This means that they have a very special relationship with the environment, especially the forest, which they use for collecting plants. They grow rice and they collect a lot of forest products, including trees, which they make into canoes. Trying to make a knot around this point here in its whole structure by using like lines, red lines, and to connect the whole strands into here. It was pretty hard to do at first, but like I got to use hang of it pretty soon, pretty quick. Yeah. So this is part of the cây nêu, the very spiritual tree of Bana people. You can see this part is actually the fiber of the bamboo tree, where they got the machine over there to got all this fiber out of the bamboo tree, and you got tools like this. You wrap them up and you use this what is it? Just a wire, a kind of plastic wire to wrap them up right here, and you got this one. Oh, and this part is like needed by ourselves earlier this morning and yesterday as well. Yeah. So yeah, it's gonna be hang up on the trees very soon, and see the results later, maybe tomorrow. Yeah. Maki em ở Vinuli, mình vừa gửi lời chào đến tất cả mọi người bằng tiếng của dân tộc Ba La. Và hiện tại mình đang ở Kon Tu, một trong những ngôi làng cổ và lâu đời nhất ở tỉnh Kon Tum, nơi mà vẫn còn lưu giữ rất nhiều nghề truyền thống. Và một trong những nghề đó chính là nghề làm gùi. Ở Kon Tu thì có rất nhiều loại gùi khác nhau tùy thuộc vào từng mục đích sử dụng. Và hôm nay mình xin giới thiệu với tất cả mọi người một trong những loại gùi được sử dụng và được làm ra phổ biến nhất tại ngôi làng này, đó chính là gùi reo. Reo là tên gọi của chiếc gùi này. Thì chiếc gùi này về cơ bản nó sẽ có một kết cấu của một chiếc gùi tiêu chuẩn gồm có 4 phần là phần miệng, phần thân, phần đáy và phần chân gùi. Thì cụ thể với cái chiếc gùi reo này thì nó sẽ được cấu tạo bởi 4 loại vật liệu khác nhau để chỉ làm lên một chiếc gùi này thôi. Đầu tiên là phần miệng gùi này thì sẽ được làm bằng hore, nó có nghĩa là mây. Tiếp đến là phần thân gùi này nó sẽ được làm bằng bát, có nghĩa là lứa. Tiếp đến là mọi người có thể nhìn thấy cái vạch đỏ đỏ ở đây, nó là bó đỏ. Bó đỏ nó có nghĩa là được làm từ cây ló o nhưng mà được sơn đỏ lên nên được người ta gọi là bó đỏ. Tiếp đến là chân gùi. Chân gùi này thì được làm bằng một loại cây mang tiếng Ba La luôn, đó là cây Keru. Thì đây là cái phần chân gùi, có nghĩa là một trong những phần làm khó nhất của cái gùi này, bởi vì là cái cây Keru này là một loại cây rất là mềm và dẻo. Đấy là cũng chỉ là một trong lý do để người ta có thể uốn được nó thành vòng tròn như thế này. Nhưng mà cái khó ở đây đó là khi người ta ngâm vào nước và cái cách người ta uốn làm sao để cho cái chân gùi nó không bị gãy hay bị vỡ, để vẫn tạo lên một chiếc chân gùi rất là mềm mại như thế này. Về công dụng của chiếc gùi này thì chiếc gùi này bởi vì cái kích thước nhỏ của nó nên nó được sử dụng để đựng những vật dụng nhỏ như cắm hoa, hay là đựng những vật dụng trang trí, hay thậm chí là đựng khăn giấy ở trên bàn ăn. Có một cái rất đặc biệt trên cái gùi này, đó là những chiếc bông ở đây. Người Ba La gọi đó là
bre thì là những chiếc đen đỏ để họ trang trí chiếc gùi này. Còn có rất nhiều chiếc gùi khác với những kích cỡ thường lớn hơn để có thể đựng củi, đựng lúa hoặc là đựng những thứ đựng gỗ để trong đời sống hàng ngày. Thì có một điểm đặc biệt đó là chiếc gùi này thường được sử dụng bởi những người phụ nữ, nhưng mà người làm ra chúng lại là những người đàn ông. Thì những người đàn ông này họ thường là những người đàn ông rất khéo tay và những người đàn ông lành nghề. Và một điểm rất là đặc biệt nữa đó là đôi khi người phụ nữ cũng có thể dựa vào cái sự khéo tay và cái sự và cái việc mà người đàn ông làm ra chiếc gùi này có đẹp hay không để có thể chọn ra tấm chồng cho mình. Và đấy là một số những điều thú vị về chiếc gùi nói riêng và về dân tộc Ba La nói riêng. Cảm ơn mọi người. We are the Konkato village in Kon Tum province, and here in the background of me is the communal house, or you can say the Rong house in the Patna village. And this is a very special architecture of the Patna people and some of the ethnic groups in the Central Highlands of Vietnam. And as you can see, it's actually built 2 years ago without any metals or any modern structures. All of this is built by wood and by plants, and actually there's no documents stating how to build these communal houses. Every techniques and constructions of the house is documented, everything in the mind of the chief of the village. And this is the common property of the whole villages, and this is symbolic of a collective communal communities. And this is the things that I have learned so much by living in the village. This instrument next to me here is a traditional musical instrument called tarung, which is played by using this 2 stick and hit on the bamboo. And next to me here, here is a musician, a very good musician who play for the village. And he's playing an instrument called the ding ning, which has 9 strings on it, and used by 2 hands to play with it. It is almost like a guitar. And finally, here is our musician. He's called Nhum. All of this musical knowledge was passed down, which is no written description beforehand at all. So it's actually pretty much muscle memories being passed down from his brothers and his family. Mình đang đan xương cá. À, đan xương cá. Đúng không? Mình đan cái xương cá này để làm gì hả bác? Để trang trí cho cái cây nêu nó đẹp và nó được Vững hơn, chắc hơn. chắc hơn, đẹp hơn, chắc hơn. Vậy đây là cũng là bước hoàn thiện rồi đúng không? Là mình sẽ có những cái đoạn giữa những cái bùi nhùi này mình làm xương cá vào. Để nó tăng thêm cái độ gọi là cái gì? Bền à? Điểm nhấn của nó. À, điểm nhấn. Đúng rồi. Đây mình có thể thấy những cái xương cá này. Đi dọc theo những cái thanh này. Khá là... Đúng là điểm nhấn thật. Điểm nhấn thật. Cái này là mình sẽ cứ đan xương cá hết cái đến xuống dưới này luôn ạ? Như này chỉ đan tới đây thôi, tới cái đây này. Hết cái mình có một cái thanh chính. Sau đấy là thả một cái bùi nhùi xuống như này ạ. Ở đây các bùi nhùi đều được sơn màu đỏ nhỉ? Được sơn màu đỏ. Màu đỏ có ý nghĩa chẳng bác? Hay là mình thích màu đỏ thôi? Thường ở dưới xuôi màu đỏ là màu của may mắn. Thì màu đỏ thì
thì may mắn nó cũng được là đẹp. Này cũng là đẹp nữa đúng không? Thẩm mỹ nữa. Dạ.